Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn 3 cái điều. Điều thứ nhất là mình vui mừng giới thiệu các bạn một cái account cày chay chính cống luôn và đạt được cái mức lực chiến 163 triệu VIP 17 ở S39. Và cái đồ đạc cũng như cái hướng xây dựng đội hình của anh ta rất là hay. Cái điều thứ hai là mình sẽ nói một chút về các chiến trường giới hạn để cho những các bạn mà chúng ta chưa biết đến cái chiến trường này thì chúng ta cũng có thêm thông tin. Và cái thứ ba là mình sẽ nói qua về cái chiến trường 3-5 của WAS, SEN và TMEP đã nhận được rất nhiều sự quan tâm trong thời gian gần đây trong một vài video clip của mình. Ok. Rồi, trước tiên là về cái chiến trường này thì các bạn có thể nhìn thấy là bên WAF chính là cái clan mà account mình đang mượn được ở đây, đang có khả năng chiếm được cái điện kim tự tháp rất lớn bởi vì họ ở với phe thắng cuộc. Ok. Nhưng mà nhìn cả bản đồ các bạn sẽ nhìn thấy là bên cái phe này một màu xanh da trời, một màu xanh dương, xanh ngát, tức là ở đâu cũng thấy đồng minh của mình cả. Và bên cánh phía đông cũng có một cái đồng minh là VMF và một đồng minh là RVK thì lại là một màu đỏ. Về nguyên nhân sâu xa của cái tình trạng này thì mình cũng không rõ nó là cái gì. Nhưng hiện tại là cái chiến trường này nó đang diễn ra là 3v5. Và bên thắng thì chắc chắn là bên chiếm quân số đông hơn tất cả rồi. Ok. Thế thì bây giờ một câu hỏi đặt ra là nếu như VMF không tham gia vào cùng phe với WAF thì với cái kèo 4v4 thì liệu rằng SEN và TMEP cùng với VMF cộng với RVK có thể chiến thắng được cái chiến trường này hay không? Đó chính là cái câu mà rất nhiều người đang băn khoăn và thắc mắc để các bạn có thể xem ở chiến trường này thì chúng ta cùng nhau bình luận một cách khách quan về tình huống của VMF cũng như là RVK ở cái chiến trường này nhé. Rồi, cái điều thứ hai chúng ta sẽ cùng nói qua về cái phần giới hạn. Đây là video này có lẽ là video thứ 3 mình nói về cái giới hạn của một chiến trường giới hạn rồi. Thì cái chiến trường, cái việc giới hạn này là nhà phát hành mong muốn tạo ra một cái sân chơi để giúp đỡ những người chơi có lực chiến không quá cao có thể tham gia và có sự cân bằng hơn. Thế thì ở trong cái phần chiến trường giới hạn này chúng ta sẽ bị giới hạn rất nhiều thứ để làm sao mà những người chơi có mức lực chiến lớn hơn họ cũng sẽ chỉ đạt được cái mức trần thôi. Và trong này nó giới hạn nhiều thứ quá. Đấy, ví dụ như là giới hạn cả về số sao và giới hạn cả về level. Đó, ví dụ như bạc 3 thì chỉ là 7.2 và cấp bậc là level 120 thôi. Ngoài ra thì còn có thể giới hạn cả về clay hiện đại. Nếu như mà đơn vị sao cái xe của các bạn, chiến trường của bạn chỉ tối đa là 7.2 thì sẽ không áp dụng cái clay hiện đại. Còn nếu như mà xe của bạn lớn hơn 8.0 thì chúng ta mới có thể được áp dụng. Ok. Thậm chí là tường kiên cố của chúng ta cũng sẽ bị giảm mức tường kiên cố đi. Ok. Đây này, giảm ở đây này nhá, tường kiên cố này. Đấy. Ví dụ như cái tài khoản này của mình đang chơi ở chiến trường giới hạn thì cái mức độ tường kiên cố là giới hạn ở mức là 150. Đó. Đồng thời là đơn vị quân đội cũng sẽ giới hạn ở mức là 9.1. 9.1 và không thể nâng được lên. Thậm chí nếu như mình có nâng lên thì hệ thống nó cũng sẽ ép cái xe của mình xuống 9.1. Cho nên là gì? Khi mà chúng ta bước vào trong chiến trường này thì nó sẽ cho chúng ta hai cái bản thiết kế đảo ngược để các bạn có thể dùng bản thiết kế này đảo ngược sang một cái đơn vị khác hoặc là lấy một đơn vị thấp hơn để chúng ta có cơ hội trải nghiệm các đơn vị khác nhau nhé. Thì đây là cái phần chiến trường về giới hạn. Thì hiện tại là cứ một vòng chiến trường không giới hạn, sau đó lại đến một vòng chiến trường giới hạn. Do đó là nếu như những bạn nào mà đã tham gia vào cái chiến trường giới hạn như mình đây rồi thì
mùa sau các bạn lại tiếp tục cứ thế tham gia vào chiến trường giới hạn. Và rõ ràng nếu như các bạn đang ở chiến trường không giới hạn thì các bạn cần phải delay một mùa. Đấy, delay khoảng độ 2 tuần, 3 tuần cho nó qua cái vòng đó đi, để sau đó chúng ta đón đến cái lượt này thì chúng ta mới có cơ hội để chúng ta đổi. Okay. Rồi, cái phần thứ ba là mình sẽ giới thiệu với các bạn về một cái account, chính là account các bạn đang được xem, Tomitel thuộc clan WIF. Đây là một cái account mà theo chủ account, chủ này là chủ mới, thực ra chủ cũ thì họ nghỉ game rồi, và có đưa cho cái bạn này tên là Tomitel, và bạn ấy có chia sẻ là cái tài khoản này cày chay từ đầu đến bây giờ, từ đầu lúc thành lập game đến bây giờ, và thậm chí chưa nạp một đồng nào. Đó, tại sao lại có thể căn cứ như vậy? Các bạn có thể nhìn thấy ở trong phần cái này, điểm uy thế này, thì mình cũng không nhớ rõ là cái phần uy thế này nó đã là uy thế mốc đầu tiên chưa. Đó, tức là nếu như mà người chơi này có nạp 1-2 gói gì đó rồi thì cái uy thế nó sẽ thay đổi. Thì không rõ đây là cái mức uy thế số 1 hay là mức uy thế số 2 nữa, hay là mức uy thế bao nhiêu nữa, cái này mình cũng không nhớ. Nhưng mà nhìn thấy cái phần uy thế này là mình thấy là có lẽ là có thể tin tưởng được rồi. Ok, rồi thì chúng ta sẽ cùng xem chi tiết sâu xa hơn về cái tài khoản này, xem là cày chay người ta làm như thế nào mà để đạt được cái mức lực chiến này. Nhưng trước tiên thì mình sẽ khoe với các bạn một chút. Đó, anh chàng này có VIP 17, cày chay VIP 17. Và để đạt được VIP 17 này, anh ta đã chơi trong vòng 526 ngày. Và theo như chủ account mới họ có chia sẻ thì cái chủ cũ họ đã bỏ cách đây khoảng 2 tuần rồi. Vậy là mình tính khoảng 500 ngày. Trong vòng 500 ngày chơi game là người ta đã đạt được mức VIP 17. Và bạn có thể căn cứ vào cái thời gian này để bạn so sánh với cái tài khoản của bạn, xem là nếu như bạn nạp tiền hay bạn không nạp tiền thì đạt được cái con số này nó cần bao nhiêu thời gian. Rồi, với cái thông số như vậy thì anh chàng này đang có mức lực chiến là 163 triệu, điểm số Q là 479k, trong đó là tỷ số mất là 262k, vậy là 1 đổi 2 nhỉ. Về mức lực chiến như vậy thì chúng ta sẽ có mức lực chiến về xây dựng là 23,6 triệu, mức lực chiến về nghiên cứu là 42,8 triệu, mức lực chiến quân đội là 84,1 triệu. Ok, thì đây là các cái thông số cơ bản mà các bạn có thể tự mình so với cái tài khoản của chính các bạn, xem các bạn chơi như thế nào để nó có bằng được như này không. Ok, và 479k này thì chỉ số Q chi tiết hơn là bậc 10 năm thì là hơn 50.000, cũng là một cái con số là 1 ăn 8 thôi nhỉ. Ok, đấy, 22.000 Q số 1. Rồi, tổng số thu thập, điểm tài nguyên thu thập là 23,1 tỷ tài nguyên. Và chúng ta sẽ xem các cái thông số này thì như thế nào ở S39. Mình có theo dõi một thời gian trước, cách đây cũng khá lâu rồi. S39 cũng là một trong số máy chủ đã nhận được khá nhiều drama lâu rồi, nhưng hiện tại thì cũng không. Cho nên là lực chiến của S39 thời điểm này, đây là lực chiến của liên minh. Thì liên minh top đầu mới có 18 tỷ thôi, liên minh top 2 là 12 tỷ. Một cái con số khá là khiêm tốn đối với một máy chủ 7x. Và với lực chiến của người chơi này thì chúng ta sẽ cùng xem là anh ta đang xếp hạng thứ 94 của máy chủ. Và đến đây mình cũng có đặt ra một cái câu hỏi là liệu rằng nếu như cày chay mà sinh sống ở những cái máy chủ tầm trung như thế này, hoặc là tầm trung bình khá như thế này, thì liệu nó có tốt hơn là sống ở những cái máy chủ tầm cao cấp, tầm cao cấp hay không? Thì với mức lực chiến 163 triệu thì anh ta vẫn xếp hạng thứ 94, tức là 100 người chơi hàng đầu của máy chủ 39. Đó, cũng là có tiếng nói nhỉ. Rồi điểm thu thập này, xếp hạng thứ 24, tức là anh ta cũng không phải là người chơi thu thập quá nhiều. Trong đó có những người chơi thu thập nhiều hơn nhiều. Ví dụ như là anh chàng đầu tiên này là 41 tỷ tài nguyên. Rồi là top 10 đi xem nào, cũng là 26 tỷ tài nguyên rồi. Trong khi đó anh ta mới chỉ có 23 tỷ, cũng là một người chơi rất là khá là bình thường thôi. Rồi xem là lên được nhà 32. Đấy, anh ta lên nhà 32 thứ 616 và đứng thứ 616 trong số người chơi này. Trong đó có thể có những người chơi nhảy từ máy chủ khác sang, như hiện tại là đang đứng thứ 616 nhỉ. Ok. Đó, đấy là một vài thông tin cơ bản để các bạn có thể nhìn thấy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi xem chi tiết hơn bên trong này có những cái gì. Về công trình thì mình thấy là anh chàng này có nhà lính, có 2 nhà lính là level 32 rồi, còn lại thì những nhà lính còn lại là level 28, 3 nhà lính level 32.
Sân bay thì có một cái nhà chứa là 32, còn lại là 2 nhà chứa cũng bình thường thôi. Trong đó tất cả những công trình khác thì mình thấy là hầu như là level 32 rồi. Còn tường thành kiên cố thì sao? 1 này, 1 này, 67 này, 1 này. Đến đây thì cũng có một cái lời khuyên dành cho tất cả các bạn. Thì có lẽ là chúng ta cũng rút kinh nghiệm từ anh chàng này, là bây giờ thì cái công trình tường kiên cố nó đã thay đổi đi rồi, cho nên là chúng ta không nên nâng cấp dồn vào một cái mặt tường nào cả, mà thay vào đó các bạn nên dàn trải ra 4 cái mức tường cụ thể. Đấy, dàn trải đều ra. Ví dụ như là chúng ta nâng cấp là 10, đấy, 10, sau đó lại 20, 20, 20, 20. Dàn trải đến khi nào các bạn đủ lên level 50 của cả 4 mặt tường thì chúng ta bắt đầu tập trung vào một cái mặt cụ thể thôi nhá. Chứ tránh trường hợp như thế này thì chúng ta sẽ không đạt được lợi ích tối đa nhá. Và cái lưu ý thứ hai là có lẽ là những người chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta có thể bỏ qua công trình là tháp canh này. Mình nghĩ là tháp canh khá là phế, bởi vì nó không hỗ trợ được nhiều. Trong khi đó để nâng cấp được cái công trình tháp canh này chúng ta tốn khá nhiều tài nguyên, nhưng lực chiến thì nhìn có vẻ to nhưng bắn thì nó không đem lại nhiều hiệu quả cho lắm. Thay vào đó các bạn có thể đầu tư vào tường và tường kiên cố thì nó sẽ hợp lý hơn nhé. Rồi, phần nghiên cứu thì chúng ta sẽ xem nghiên cứu đây. Đây là bảng nghiên cứu của anh chàng này. Nhánh quân đội thì anh ta đã có 3 đơn vị level 200, trong đó là còn có mấy mục cuối này chưa nghiên cứu được thì khá là đáng tiếc. Và nếu như anh ta chơi chuyên về Liên minh tự do thì có thể nâng cấp luôn 2 cái mục này lên level 10 để tăng độ bền và tăng hỏa lực thì tuyệt vời quá. Nhưng mà do là cày chay cho nên anh ta chỉ có một hàng nghiên cứu thôi. Còn cái hàng này là trên Cairo nhé các bạn nhé. Nên không có nhiều đủ điều kiện để chúng ta có thể đầu tư nhiều vào phần nghiên cứu quá. Trong khi đó thì cái cây tác chiến nâng cao của anh chàng này thì chuyên tập trung vào nhánh xe tăng. Anh ta đã hóa vàng được xe tăng của mình rồi, rất là hay, rất là đẹp. Trong khi đó nhánh pháo và máy bay, thậm chí là bộ binh cũng không có nhiều nghiên cứu. Rồi đến cây hiện đại, chiến tranh hiện đại thì anh ta đang còn có mấy mục cuối này là đã có thể chạm được mốc cuối này rồi. Và điểm vinh dự của anh ta đang còn 24.200 điểm. Một cái người chơi cày chay, không có nhiều tiền bạc để đầu tư vào nghiên cứu, cho nên là mình nhìn cái phần nghiên cứu của anh ta mình thấy khá là ổn áp đối với những người chơi mà không nạp tiền. Ok, thì các bạn chỉ có điều kiện duy nhất là chúng ta lựa chọn đúng một đơn vị và chơi đơn vị đó từ đầu đến cuối, sau đó là tập trung vào nghiên cứu những cái gì mà mình đang chơi, chứ mình đừng chơi dàn trải. Thế nên thành ra là điểm vinh dự của các bạn ấy vẫn còn thừa khá nhiều. Trong khi đó thì các mục nghiên cứu là các cái điểm nghiên cứu cũng đã nghiên cứu được khá là nhiều rồi nhỉ. Ok, rồi đây là phần cây quân đội và các cái cây khác. Cây phòng thủ thì mới nghiên cứu được cái này thôi. Nếu như có thời gian thì bạn ấy có thể nâng thêm vào cái mục là tấn công phòng không. Đấy, nó tăng thêm nữa thì tuyệt vời quá. Ok, đấy là nghiên cứu. Rồi giờ chúng ta sẽ cùng xem sĩ quan đi. Phần sĩ quan của anh chàng này thì đang có là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 sĩ quan lục quân đã thức tỉnh, và 2 sĩ quan không quân đã thức tỉnh, tức là tổng 13 sĩ quan rồi. Trong đó đây có những cặp sĩ quan rất là nổi tiếng và nhận được nhiều sự quan tâm trong thời gian gần đây. Đấy chính là cô nàng nữ thần chiến tranh và anh chàng hoàng kim thần ưng. Hai cái cặp đôi này thì anh chàng này hiện đang triển khai cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ các bạn ạ. Đó, và nếu như các bạn nào mà có quan tâm thì chúng ta cũng có thể học hỏi về anh chàng này. Đấy, cặp đôi này. Ok. Ngoài ra thì anh ta cũng có cỗ máy tác chiến cộng với tử xạ Úc Châu, để xem tí nữa chúng ta sẽ cùng xem cái cách phối đồ của anh ta như thế nào nhé. Rồi, sĩ quan quầy rượu thì anh ta đang tập trung vào thần kiếm là 1 này, mình thấy có gần đạt rồi. Rồi anh chàng bác sĩ đau đớn thì đang học một skill này thôi, học skill cân bằng. Cũng là một cái hướng đi rất là mới, rất là hay. Mình cũng không hiểu tại sao là anh ta không học cái kỹ năng tăng sát thương kỹ năng sĩ quan lên 30% này, mà thay vào đó anh ta học kỹ năng cân bằng. Có lẽ là do anh ta chơi xe tăng hạng nhẹ cho nên anh ta có thể học cái kỹ năng của cô nàng Antonia Shevchenko này. Ok, cũng là 25% rồi, cũng ổn rồi nhờ. Cho anh chàng cỗ máy tác chiến này học cũng khá là một cái hướng đi cũng khá là tốt. Bởi vì là cái không có nhiều sĩ quan mà có kỹ năng cân bằng này để học đâu. Đấy, cân bằng này vừa tăng độ bền vừa tăng hỏa lực, cũng khá là tốt dành cho xe tăng nhá. Rồi anh chàng chúa tể này thì không có gì
Đấy. Đây các bạn có thể nhìn thấy ngay, thủ hộ vẫn chưa có nhá. Chưa mua được tí thủ hộ nào. Đấy, uy tín chưa? Rồi bên không quân này thì rõ ràng là những sĩ quan kia đây quầy rượu chưa có một con nào cả. Đó, cho nên là chúng ta cày chay thì không thể đòi hỏi được nhiều, mà thay vào đó thì chúng ta có gì chúng ta chơi đó thôi nha. Đó là sĩ quan. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem đơn vị. Đơn vị thì hiện tại anh ta đang có một đơn vị xe tăng hạng nhẹ 9.1 và đơn vị trực thăng là 9.0. Một cái lối build rất là tốt. Mình nhìn thấy là các bạn nhìn thấy đây này, cả nhà cả cửa của các bạn mới chỉ có 2 đơn vị thôi. Đó, đây là tương lai của những bạn đang chơi server mới nhá, đang chỉ có 2 đơn vị thôi. Còn những cái đơn vị khác các bạn nhìn thấy xem toàn là 4.1, 5.1 thôi. Đấy, thậm chí là để là 6.1. Chứ cũng làm gì có đâu. Cho nên là cái khái niệm đội hình của các bạn nó chỉ có ở trong giai đoạn đầu của trò chơi khi chúng ta đi chiến dịch thôi. Còn càng về sau các bạn chơi thì đây cả nhà cả cửa dồn lại có 2 con thì còn gọi gì là đội hình nữa, phải không các bạn? Đó, rồi không quân đây. Ok. Rồi, xem xe tăng hạng nhẹ này thì đang có phần linh kiện này khá là khiêm tốn. Chúng ta không có, bạn này cũng chắc là cũng khá đen, không có nhiều điều kiện để mở bản vẽ để tìm ra 2 cái món đồ vàng cộng cộng của chiếc xe tăng này. Trong khi đó clay hiện đại của bạn đấy đang đạt được mức là 100 cho phần tấn công và 80 cho khu vực phòng thủ. Đấy. Còn đơn vị trực thăng này thì sao? Đơn vị trực thăng này thì đồ đạc cũng xem thôi. Đấy, đang clay cổ điển là level 31. Ok, thiếu mất phần nguyên mẫu để có thể nâng tiếp lên đơn vị 9.1. Có lẽ là bạn ấy cần giã một đơn vị khác ra để lấy nguyên mẫu. Sau đó là đã được 2 con 9.1 chơi tuyệt vời. Một đơn vị heli và một đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Ok. Còn chắc là những cái đơn vị còn lại này thì mình không cần phải xem đâu, bởi vì để level 200 hoặc level 1 thôi thì cũng không tính lắm. Rồi, máy bay, không quân thì khá là khiêm tốn. Đồ đạc cũng như vậy thôi, có bao nhiêu chơi bấy nhiêu. Ok. Đó. Rồi một cái điểm khâm phục nữa là mình thấy là cái tài khoản này là cày chay mà tích được khá là nhiều tài nguyên. Đấy, mình thấy là khá là nhiều tài nguyên mà cái lối hướng dẫn cái đơn vị chơi cũng rất là vừa đủ. 2 đơn vị như vậy là chơi ở chiến trường vàng này khá là ok rồi. Đó, cái hòm tài nguyên này rất là nhiều và mình rất là thèm khát với những người chơi mà có nhiều hòm tài nguyên này nhá các bạn nhé. Đó, hòm tài nguyên này nhiều này. Đấy, tăng tốc này cũng đủ để các bạn chơi rồi. Đó. Rồi, tượng vàng là còn đang thừa 218 tượng nữa, để nếu như có đơn vị có sĩ quan nào mới xuất hiện thì chúng ta cũng có thể đầu tư nhé. Rồi, đang có 52 vé bay, không biết là sắp tới có bay server nào không, nếu không thì ở lại đây. Rồi chúng ta sẽ xem qua cái kỷ niệm. Anh chàng này chỉ có một cái khung kỷ niệm 2 năm thôi chứ cũng không có nhiều. 2 năm thì không có gì đáng xem, đáng nhẽ nếu như có cái phần 1 năm ấy thì tốt nhỉ. Rồi minh chứng nữa thì chúng ta có thể xem phần skin này. Đây chỉ có 4 skin của căn cứ được phát miễn phí thôi, không có gì nhiều nha. Đấy. Rồi là khung avatar để chứng minh cho các bạn xem là các bạn ấy cũng không có mua vé hội kín luôn, cũng không có mua gì. Cái này là khung kỷ niệm đợt Paramount Cup vừa rồi. Cái này là kỷ niệm Giáng sinh. Cái này là đầu sự kiện Dương Đông Kích Tây cho, còn lại là mấy cái khung mà game cho. Đấy, đại khái là tất cả những cái khung còn lại là không có khung nào cả. Và nếu như mà có mua hội kín thì chúng ta đã có các cái khung của hội kín rồi, đúng không? Đó. Và nếu như mà mua hàng nghiên cứu thì nó đã có vết của hàng nghiên cứu ở chỗ này. Đấy đúng không? Chứng tỏ là cái tài khoản này mình thấy là khá là uy tín. Rồi chúng ta sẽ xem qua một chút về phần phối sĩ quan của anh chàng này. Đấy, cho nên là chúng ta thấy này, anh ta chơi về đơn vị xe tăng hạng nhẹ là main chính, chắc là chơi từ đầu. Đấy. Thì phối cách học sĩ quan rồi cách học skin nó như thế này. Ok. Còn đơn vị thứ hai là anh ta sử dụng cỗ máy chiến tranh cộng với lại tử xá Úc Châu. Đó, tử xá Úc Châu. Ok, học tập kỹ năng như thế này. Đấy, hồi máu trên chiến trường này, rồi là sát thương này. Đấy, rồi là một skin cân bằng của chiến binh mùa đông. Ok. Đó, đây là cách học của anh ta. Thì thử xem là cỗ máy, cái điểm cỗ máy của bạn này xem nào. Cũng 33 triệu điểm, xếp thứ 198 đấy chứ. Ok, thì đối với người chơi cày chay mà xếp hạng 198 thì mình cũng thấy đánh giá nó cũng là khá là ok. Ok.
với cái chiến trường này đánh nhiệt như này thì 198 thì nó hơi cùi thôi, nhưng mà so với một người chơi cái lực chiến vừa phải ở trong chiến trường này và không nạp tiền thì đánh như thế là tuyệt vời rồi. Hiện tại anh ta đang còn 239 thẻ vàng và 25 thẻ bạc, sinh sống nốt đến cái thứ 5 này nhỉ. Đấy, trên đây là một vài cái thông tin về hình ảnh một nông dân cày chay. Đấy, một người chơi cày chay và không có nạp tiền vào trong trò chơi game có được những cái thành quả như thế này, thì hy vọng đây là một cái tài liệu tham khảo để các bạn có thể so sánh, những người chơi mà cày chay ấy, để chúng ta có thể so sánh được xem là với cái thời gian mình bỏ ra thì liệu bao giờ mình đạt được cái mức như thế này. Nếu như mà các bạn có thể rút ngắn được cái khoảng thời gian hơn so với bạn này thì chúng ta cũng có thể chia sẻ cái cách làm của các bạn để cho những người chơi cày chay khác có điều kiện để học tập nhé. Còn bây giờ có lẽ là video clip của mình cũng đã dài. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Và xin đừng quên hãy cho HGame một like, share và subscribe cái channel của mình để ủng hộ mình tiếp tục ra video clip khác nó hay hơn. Ok. Còn trên màn hình của các bạn đang là một số video clip khác ở trên channel của mình, thì hy vọng là những video clip đó có thể giúp bạn tăng thêm nhiều cái kiến thức để chúng ta có thể tham gia trò chơi này nó dễ dàng nhất có thể nhé. Rồi, goodbye, see you again.